đây đây ở đây hai chân trước thay nhiều cả chân nữa thay thì nó xuôi tay hơn em dễ nhìn hơn cái gà không là cái bát thì à lên dần sửa hai lượt là nó nhẵn thôi. Cứ đặt cân này, đặt ra mét là mà sai thế mới đầu mình chưa cần phải gạt kia đâu đấy ăn cho nó phẳng ra đã xong mình sửa cho nó nhẵn lại sau rồi không cần em lên YouTube đánh cái thầy chưa làm cái video đấy ngoài đi cái ly nghĩa là có cái bài là cái nó lên nào cái video đấy giống như nó liền nhau như cái lúc sau đấy đổ thêm một ít vào từ từ thôi nhá đánh chữ ly cách ra như thế đó từ từ không là được rồi đấy đấy đánh đều lên đánh đều lên như thế nó hơi chảy rồi đây rồi đây nhấc lên nhấc lên thằng cái độ chảy đó anh xem này không được rồi bây giờ em đổ vào giữa múc lên hơi ra cái kem nữa kem nó chảy cái này thôi này thế nhão nhão thế này thế đúng rồi nữa đi nữa đi nó còn đặc hơn một chút nữa như này là hơi hơi chảy rồi họ lấy cân dao cái lằng láng trên mặt cân dao sạch kìa đấy em xoay xoay đi em xoay bánh như thế đúng không vừa vừa đó đừng cho nó ra quá đấy, cho nó ra đều đi đã đã cứ xoay ra dần dần ra đi một tí nữa rồi cho nó tràn ra một chút nào đấy, đầy đẩy nó tràn ra đi đấy, đầy đầy nó xuống rồi đấy ừ, nó thì tràn ra một tí rồi được. Rồi bỏ ra lấy tem giữ giữ rung rung cái này cái mặt cho nó ấy một tí đấy. Thôi không cần nữa. Đấy, muốn nó chảy nhiều hơn thì mình cho hơn. Nhiều hơn một chút. Thôi đừng đi. Xoay thì xoay luôn cả vòng là để cho nó phẳng ra. Mình đánh lâu quá. Kiểu mình đánh kem lâu quá. Rồi. Thôi được gạt ra gạt ra. Đấy. Rồi bây giờ em lấy cái rắc tí giữa thôi, rắc cực tí. Thế, thấp thấp. Đấy, đừng có rắc ra đúng không? Đấy, rắc cực tí giữa đây thì rắc gì hết. Gió. Đó. Chỉ rắc tròn tròn ở giữa thôi, chứ đừng rắc ra ngoài. Được chưa? Thôi được rồi. Bóng vào. Cắm thẳng. Rồi cào. Rồi đặt vào. Đấy, tự em trang trí đi. Cắm cái chữ vào, cắm thêm cái kia vào xong. Hiện đại nó chỉ thế thôi. Hiện đại đại hải điện rồi cắm vừa thôi rồi tim cắm bên này thế của nó chỉ có chữ với hai cái tim mà cắm chéo chéo lên là xong rồi đấy mẫu hiện đại cái gì này là ok được chưa em ơi đừng sâu